Vào cuối thế kỷ 14, nhà Trần bước vào suy vong do những cuộc xâm lăng của người Champa. Trần Nghệ Tông tuy nắm giữ đại quyền, nhưng do không có nhiều dã tâm chính trị, kèm theo việc đánh Chăm thất bại nhiều lần. Ông dần trở nên thất thế, chỉ còn giữ ngôi thượng hoàng, không còn màng chính sự và chỉ tin dùng một cận thần là Hồ Quý Ly. Hồ Quý Ly nhờ được Trần Nghệ Tông hết mực tín nhiệm, dần trở nên chuyên quyền, thao túng triều chính. Khi Nghệ Tông lui về làm Thái Thượng Hoàng, ông nhường ngôi cho những hoàng tôn trẻ tuổi, tin rằng họ sẽ sáng suốt hơn mình. Thế nhưng, những vị vua trẻ ấy sớm nhận ra dã tâm của Quý Ly. Dù vậy, tuổi còn nhỏ, thực lực chưa đủ, họ không thể làm gì trước kẻ quyền thế ngày một lớn mạnh. Lại thêm Nghệ Tông che chở, không muốn ra tay trừ khử Quý Ly, càng khiến tình thế thêm bất lợi. Hồ Quý Ly lợi dụng điều đó, che mắt Nghệ Tông, tạo dựng phe cánh, rồi từng bước loại bỏ những vị vua trẻ, cản đường mình. Đầu năm 1395, Thái Thượng Hoàng Nghệ Tông qua đời. Tận dụng điều này, Hồ Quý Ly cùng hai con là Hồ Nguyên Trừng và Hồ Hán Thương tiêu diệt các phe nhóm còn trung thành triều đại của Trần Khát Trần. Tháng 2 năm 1400, Hồ Quý Ly tiếm ngôi nhà Trần. Nhà Hồ chính thức thành lập, đổi quốc hiệu là Đại Ngu. Vua cuối cùng của nhà Trần là Trần Thiếu Đế bị phế vị và giam lỏng suốt hết cuối đời. Sau một năm, Hồ Quý Ly nhường ngôi cho Hồ Hán Thương làm vua, ông lui xuống làm Thái Thượng Hoàng. Năm 1404, một tôn thất nhà Trần là Trần Khang đào tẩu sang nhà Minh. Ông ta tự gọi mình là Trần Thiêm Bình, con của Trần Nghệ Tông, xin vua nước Minh đánh nhà Hồ để khôi phục lại nhà Trần. Hoàng đế nhà Minh lúc ấy là Minh Thành Tổ Chu Đệ, không có hứng thú can thiệp vào nội bộ nước Đại Ngu. Ông ta phải oan mình vất vả, đánh trả các cuộc xâm lấn của Bắc Nguyên. Việc huy động quân sự nhiều lần bắc tiến của nhà Minh khiến quốc lực của họ dần cạn kiệt. Nhưng để duy trì vị trí thiên triều, Chu Đệ sai một viên quan tên Lý Kỳ đi sứ sang Đại Ngu để trách mắng Quý Ly. Hồ Quý Ly tiếp đón Lý Kỳ niềm nở, nhưng vẫn sai người theo dõi hành động của y. Khi được báo về rằng Lý Kỳ thường hay ra ngoài nha dịch của sứ quán, tiếp xúc nhiều người để dò la thám thính, vẫn còn nấn ná dù đã hết hạn ở lại. Hồ Quý Ly toan định cho người tìm giết Lý Kỳ. Y khi biết tin đã hoảng sợ, nhanh chân trốn thoát về nước. Khi Lý Kỳ về tường thuật mọi việc, Chu Đệ không tức giận, chỉ đợi qua mùa đông, lại sai vài viên hoạn quan gốc Việt đi sứ thay Lý Kỳ. Nhóm người này về tới Đại Ngu, dặn dò họ hàng của chúng ở Đại Ngu khi quân Minh tới đánh, phải tham gia làm nội ứng. Do nắm được tin mật báo, vua Hồ Hán Thương và Thái Thượng Hoàng Hồ Quý Ly vẫn tiếp đoàn sứ giả, giải thích về vụ việc của Lý Kỳ. Nhưng khi đợi đoàn sứ về nước, lại sai lính cho bao vây nhà cửa, bắt giết hết họ hàng những tên quang sứ đó. Biết việc này sẽ gây căng thẳng ngoại giao giữa Minh và Đại Ngu. Hồ Hán Thương sai Phạm Canh và Lưu Đình Quang mang lễ vật sang Yên Kinh để vỗ về nhà Minh. Nhưng Chu Đệ bày tỏ không khoan nhượng, y sai lính bắt giam Phạm Canh, nhưng thả cho Lưu Đình Quang về nước, mà nói lại vua Quang nhà Hồ hãy chuẩn bị cho một cuộc chiến tranh. Năm 1406, Chu Đệ làm lễ tế trời, sai Trinh Nam tướng quân Hàn Quang và tham tướng Hoàng Trung đem 10 vạn quân Minh dẫn Trần Thiêm Bình đi theo tiến đánh xâm lược Đại Ngu.